Đôi khi quỹ đạo của chúng cắt ngang quỹ đạo của trái đất. Và khi lướt qua hành tinh của chúng ta, chúng sẽ gây nên những điều tồi tệ nhất, đó là sự va chạm, sự hỗn loạn và phá hủy. Nhưng những thiên thể có sức hủy diệt này lại mang trong mình những kho báu thật sự. Đó là nước, sắt, thậm chí là vàng hay bạch kim. Trong khi nguồn tài nguyên trên hành tinh của chúng ta đang cạn kiệt nhanh chóng, thì chúng có thể sẽ là những mỏ khoáng đầy hy vọng. Liệu có nên sợ hãi những viên sỏi đến từ bầu trời? Đâu là mối nguy cơ từ một trong số chúng có thể phá hủy một thành phố, một quốc gia hay thậm chí cả nhân loại? Làm thế nào để chuyển hóa mối đe dọa chết người này thành nguồn lợi mới? Trong các cơ quan không gian trên toàn thế giới, các nhà thiên văn học, kỹ sư, vật lý học tổ chức các cuộc giám sát bầu trời. Kỷ nguyên không gian mới được phát động để truy tìm những thiên thể xung quanh chúng ta, xem cái nào nguy hiểm nhất cũng như cái nào đáng giá nhất. Mỗi đêm, hàng chục kính viễn vọng phân bố trên bề mặt địa cầu chỉ ống kính về phía bầu trời. Sứ mệnh của chúng là săn tìm những thiên thạch lang thang trong hệ mặt trời. Ở miền Nam nước Pháp, giữa dãy núi Pyrénées là một trong những trụ sở của cơ quan theo dõi quốc tế này. Trạm quan sát thiên văn Big du Midi nằm trên độ cao 2.600 m. François Colas, nhà thiên văn học của CNRS, trải qua nhiều đêm trắng để theo dõi những chuyển động dường nhẫn nhất trên bầu trời. Kính viễn vọng này được trang bị một ống kính có đường kính 1 mét, cho phép phát hiện vật thể nằm cách xa đến 100 lần khoảng cách từ trái đất đến mặt trời. Trong ống ngắm của nó tối nay là một vùng nằm lân cận với trái đất, nơi tập trung phần lớn thiên thạch. Những thiên thạch hiện nay ở trong hệ mặt trời thường nằm giữa sao Hỏa và sao Mộc, một số ở gần hơn, số khác nằm xa hơn. Nhưng phần lớn thiên thạch đều nằm ở đây, khoảng 90% thiên thạch mà chúng ta biết đến. Chúng tôi gọi đó là vành đai thiên thạch. Nếu chúng ta có thể nhìn thấy chúng bằng mắt thường, chúng ta sẽ thấy nhiều vật thể di chuyển trong cùng một khu vực với các hành tinh này. Đúng vậy, chỉ cách chúng ta 100 triệu km, hàng tỷ mảnh đá vỡ trông như những hạt bụi kéo dài hàng trăm km xoay quanh mặt trời. Xa hơn là khu vực có tên gọi vành đai Kuiper. Chúng nằm ở gần sao Hải Vương. Cách đây 4,6 tỷ năm, những thiên thể này xâm chiếm hoàn toàn hệ mặt trời. Xoay quanh mặt trời mới sinh ra, các vụ va chạm xảy ra thường xuyên. Dần dần một số trong số chúng kết tụ lại với nhau và hình thành nên các hành tinh ngày nay. Khi hành tinh mới sinh ra, nó phải dọn sạch thiên thạch nằm trên quỹ đạo bằng việc hấp thụ hoặc hấp văng chúng ra bên ngoài. Ngày nay các thiên thạch vẫn còn hoạt động, thu hút các nhà nghiên cứu đỉnh cao. Đó chính là những vật thể nguyên thủy nhất của hệ mặt trời, ẩn chứa bên trong những bí mật về nguồn gốc của chúng ta. Nhưng sớm hay muộn, chúng cũng sẽ gây ra những vụ va chạm khủng khiếp.
Đêm nay, François Colas quan sát một thiên thạch trong số đó được phát hiện nhiều năm trước đây, nhưng hiện mới chỉ ước lượng được kích thước và quỹ đạo của nó. Sau khi theo dõi sự chuyển động của nó trong nhiều giờ, hình ảnh ghi lại được đem ra phân tích chi tiết. Đây là hình ảnh không có thiên thạch nào, còn ở đây chúng ta phát hiện vật thể này. Đây là vật thể tương đối lớn được đặt tên là Skull. Bây giờ tôi sẽ yêu cầu tính toán vị trí của thiên thạch này theo ngày. Nhờ vào sự quan sát, các nhà khoa học có thể tính ra quỹ đạo của nó, nhưng không chỉ có như thế. Nhờ vào độ sáng, chúng tôi có thể tính toán kích thước tương đối của vật thể. Vật thể này có đường kính khoảng từ 7 đến 24 km. En fait, l'objet, il fait entre 7 et 24 km. Skuld fait partie des 560 là 000 một trong astéroïdes 560.000 thiên thạch có đường kính lớn hơn 1 km được phát hiện bởi các nhà khoa học trên toàn cầu. Việc thống kê các vật thể khổng lồ này đã có bước tiến đáng kể, nhưng phần việc còn lại phải hoàn thành cũng rất khổng lồ. Cách đây 20 năm đã có chương trình với ý tưởng phát hiện tất cả các vật thể có đường kính hơn 1 km, và ngày nay chúng ta đã nhận biết 90 đến 95% trong số chúng. Từ bây giờ chúng ta phải tìm tất cả những vật thể có đường kính lớn hơn 150 km. Đó là dự án kéo dài 10 đến 20 năm. Biết rõ những vật thể xoay quanh vành đai thiên thạch là vấn đề thiết yếu đối với sự an toàn của hành tinh chúng ta. Những mảnh vỡ thạch thường xuyên lao xuống trái đất chúng ta, đạt đến 100.000 tấn mỗi năm. Đó là những thiên thạch. Những vật thể thường có kích thước nhỏ, nhưng có khi cũng có thiên thạch kích thước lớn. Ngày 15 tháng 2 năm 2013, vào lúc 9 giờ 20 theo giờ địa phương, ở thành phố nhỏ Tchelabinsk thuộc Nga. Những video của người không chuyên ghi lại cảnh tượng hiếm có này. Một thiên thạch đường kính khoảng 20 mét tiếp xúc với bầu khí quyển trước những cặp mắt kinh hoàng của cư dân. Một vụ nổ lớn gấp 30 lần quả bom nguyên tử ném xuống thành phố Hiroshima xảy ra trên độ cao 5.000 mét. Sóng âm của vụ nổ đã làm hư hại nhiều tòa nhà và làm hơn 1.000 người bị thương. Một trong những mảnh vỡ lớn nhất của thiên thạch được tìm thấy vài tháng sau đó. Một tảng đá đường kính khoảng 1 mét và nặng 570 kg đã rơi xuống một cái hồ nước. A fini sa course dans un lac. Theo các chuyên gia, một vật thể đủ lớn để phá hủy một thành phố thường rơi xuống trái đất cứ khoảng 100 năm một lần. Đến nay đã có khoảng 10.000 thiên thạch được phát hiện trong khu vực gần trái đất. Người ta gọi chúng là tiểu thiên thạch trái đất. Chúng tiến đến gần nguy hiểm cho hành tinh chúng ta và sẽ cắt ngang quỹ đạo chúng ta một ngày nào đó. 1.000 vật thể trong số chúng có đường kính lớn hơn 1 km, có thể phá hủy hoàn toàn một khu vực hoặc một quốc gia. Khắp nơi trên thế giới, các chuyên gia được huy động để tham gia ngăn chặn nguy cơ này. Vài tháng sau thảm họa ở Nga, cơ quan không gian châu Âu đã khánh thành trung tâm SGD, chuyên nghiên cứu các thiên thạch có khả năng gây nguy hiểm. You see the Earth and Apophis, and they are coming closer.
Depuis mai 2013, c'est Từ ici, tháng 5 năm à 2013, ở đây thị dans la trấn banlieue de Rome, Frascati, ngoài que sont Roma, centralisées người ta les đã tập trung các observations dữ liệu recueillies quan sur sát toute la trên toàn planète. hành tinh. Mục đích là xác định rõ hơn các Mieux mối đe dọa. caractériser la menace. Regardons un peu les autres. Hãy xem những trang Allons khác voir sur la nói về page des những nguy risques. cơ. Đây Voilà, rồi, đây là ici, danh sách c'est la thu thập liste từ depuis 8 8 ngày jours. qua. Đó là thiên thạch Et lớn ça, nhất c'est có le đường plus kính gros. hơn 1 km. 1 kilomètre. Ettore Perozzi Ettore est l'un des Perotti là một coordinateurs du trong những người điều programme. phối chương trình. Avec ses Cùng với đồng collaborateurs, sự, ông thực il hiện các effectue phép tính phức tạp quotidiennement des hàng ngày calculs để đưa ra complexes thông pour số chính xác anticiper le nhất plus về quỹ précisément đạo của những thiên possible thạch gần la trái đất, trajectoire một des sứ mệnh rất khó géocroiseurs. khăn. Une mission délicate. Car si les planètes Bởi de vì notre không như galaxie các hành tournent de tinh trong manière thiên hà của régulière chúng ta autour du quay quanh mặt Soleil, trời les theo quy luật nhất astéroïdes, định, thì những thiên thạch suivent đôi parfois khi des đi theo những chemins con đường beaucoup bất plus thường. irréguliers. Ces astéroïdes sont en très grand nombre. Ils Những thiên gravitent thạch tous này có autour du số lượng Soleil, rất lớn, tout comme les chúng xoay planètes. quanh mặt trời giống như những hành tinh. Cela Trong peut số durer hàng des triệu millions năm, d'années. phần lớn trong số La chúng plupart không hề d'entre rời eux ne khỏi vành đai quitteront thiên thạch. jamais la Tuy nhiên ceinture cũng có một số ít di chuyển loạn xạ. Mais il y en a certains qui peuvent adopter un comportement chaotique. Ils peuvent en quelque Chúng giống sorte như trở changer nên năng subitement động de hơn về dynamique. di chuyển theo quỹ đạo Ce lệch qui va tâm, leur donner une và càng lệch tâm trajectoire chúng lại très tiến gần hơn đến mặt trời, và tiến gần Et hơn plus mặt leur trời thì trajectoire est chúng sẽ excentrée, cắt ngang plus ils quỹ se đạo của rapprochent các du hành Soleil. tinh. Et en se rapprochant du Soleil, ils peuvent ainsi croiser l'orbite des planètes. Dans certaines régions de la ceinture Ở một principale, số khu vực của vành đai l'orbite chính, des quỹ đạo của astéroïdes các thiên thạch peut bị être mất cân bằng do déséquilibrée trọng par la lượng của các force de hành tinh lân cận. gravitation des planètes les plus proches. Ainsi, les Vì objets thế, les những plus vật thể nằm ngoài extérieurs cùng nhất chịu sont lực hấp soumis dẫn à của sao mộc và l'attraction de di la chuyển géante dần về phía Jupiter nó. et se déroutent doucement vers elle. Pour ceux les plus à Ngược lại, đối với những l'intérieur, vật au thể nằm contraire, bên trong, khối lượng Mars riêng của nó vẫn giữ qui va vai jouer trò son cân rôle bằng. d'appât. De manière continue sur des Cách thức này centaines de kéo dài millions hàng triệu d'années, năm. ce Hiện tượng rối phénomène loạn quỹ đạo perturbe ban leur đầu xoay quanh mặt trajectoire, trời, và khi trong đường đi mới dẫn chúng đến gần trái đất. Et lorsque Hiện tượng leur này lặp nouvelle lại, course những thiên les thạch này emmène trở à thành portée de tiểu la thiên thạch trái Terre, đất, và nguy le cơ bị rơi phénomène xuống se trở répète. nên lớn nhất. Ces astéroïdes deviennent des géocroiseurs. Le risque de les voir chuter est alors maximal. À cela, Bên cạnh đó s'ajoutent còn có d'autres những thông données số encore khác plus rất khó đánh difficiles à giá từ estimer phía mặt depuis la đất. Terre. Các dự đoán dựa trên việc tính toán les trọng modèles lực qui đối với những vật prennent thể to compte de la lớn thường tỏ ra gravitation chính xác, marchent bien sur les nhưng với gros những vật objets. thể nhỏ còn có những hiện tượng Mais khác pour can les plus thiệp petits liên quan d'entre đến eux, bức il y a xạ mà d'autres thiên thạch đó phénomènes qui nhận được. entrent en jeu et qui sont liés au rayonnement que reçoit un astéroïde. Un astéroïde est un peu comme une Thiên thạch planète. cũng gần giống Une như de trái ses đất, faces est một exposée mặt au đối diện soleil, với mặt l'autre est à trời, l'ombre. mặt khác nằm Tout trong dépend bóng de sa tối. forme, bien Tất sûr. cả phụ thuộc vào hình dạng của nó. Mais ça signifie qu'un côté est réchauffé et pas l'autre. Pendant sa rotation Nhưng điều autour đó du có nghĩa Soleil, một bên bị sưởi cela ấm, engendre còn bên une kia thì légère không. pression du Trong quá côté trình qui quay est quanh mặt chauffé. trời sẽ dẫn đến một áp lực nhỏ ở bề mặt bị sưởi ấm, và dans trong sa quá longue trình lâu course, dài, nếu vật thể này không quá si lớn, l'objet có thể thay đổi n'est pas quỹ très đạo của gros, nó. Điều đó ça rất peut khó changer tính sa toán. trajectoire. Mais c'est très difficile à mesurer. De leur distance au Từ khoảng Soleil cách et aux của autres chúng đến mặt planètes, trời en và đến passant các par leur hành tinh vitesse khác de cùng với vận déplacement, tốc di chuyển, vô số d'innombrables dữ liệu données được sont đưa entrées vào dans les trong phần logiciels mềm máy tính informatiques để đo đạc pour tenter de dễ xảy mesurer ra le nhất risque le plus trong vòng précis 100 năm possible tới. sur les 100 ans à venir. Il y a quelques années, Cách đây vài un năm, một astéroïde thiên a fait thạch la được đề une cập des trong các journaux tờ du báo monde lớn của thế entier. giới. Tên của nó là Son nom, Apophis. Apophis, un bloc de Tảng đá có plus đường de 300 kính hơn mètres de 300 mét diamètre di chuyển trong qui không navigue gian dans với vận l'espace tốc à 45.000 45 000 km/h. Pour Gerhard Đối với Gerhard Drollshagen, en charge du Drollshagen, programme đang de đảm nhiệm chương trình surveillance, theo dõi, lors de sa với phát découverte hiện en năm 2004 2004, của ông, tous tất les cả voyants đèn étaient báo rouges. đều màu đỏ. When it was Khi discovered, chúng quand tôi on l'a phát hiện nó découvert, rất có khả năng lao il y vào avait trái une đất, très cơ hội importante là 1 trên probabilité qu'il 40. frappe la Terre. Ça atteignait à un moment une chance sur 40. Et le danger, Và c'est trường que hợp si một un tiểu objet hành de cette tinh có taille, đường kính environ hơn 300 300 mét mètres ou đâm plus, xuống trái đất sẽ touchait gây la nên Terre, thảm họa cho một khu cela vực. causerait une catastrophe régionale. On peut imaginer Chúng qu'un ta pays có thể comme la tưởng France tượng ou một quốc l'Allemagne gia như soit Pháp hay Đức complètement bị hủy détruit. diệt hoàn toàn, và điều đó Et gây cela nên những causerait thiệt des hại lớn dommages dans cho toute toàn l'Europe châu Âu si cela nếu venait điều à se đó xảy produire. ra.
Alors immédiatement, tous les télescopes ont été mis à contribution pour recueillir le maximum d'informations sur son orbite, mais aussi pour mesurer sa taille précisément. Et finalement, nous avons trouvé que le risque de collision que l'on pensait pour avril 2029 n'aurait pas lieu. Mais il reviendra Nhưng nó sẽ 7 ans trở lại plus 7 tard. năm sau đó và có nguy cơ va Et là chạm với trái encore, đất. il y a toujours un risque qu'il impacte la Terre. En 2036, Năm Apophis doit à nouveau 2036, frôler la Apophis Terre et lần nữa raviver cắt ngang ainsi la quỹ đạo trái crainte. đất, gây lo ngại Car s'il sẽ vient lao un vào jour à hành tinh s'écraser chúng ta. sur notre Vụ va planète, chạm sẽ giải la phóng năng collision lượng tương dégagerait đương une 400 énergie triệu de tấn thuốc 400 nổ millions de TNT. tonnes de TNT. Mais heureusement pour l'heure, le risque Nhưng may mắn vào d'impact lúc a này, été nguy revu cơ à la va chạm baisse. đã xuống mức Il thấp serait chỉ với tỷ désormais lệ d'1 sur 1 1000. trên 1 triệu. Comme Apophis, de nombreux objets évoluent Cũng à giống như proximité de Apophis, la Terre. rất nhiều vật thể cũng Tapis dans tiến đến l'ombre. gần trái đất, ẩn trong bóng Depuis tối. le sol, Từ mặt đất có 20 đến à 20 đến 30% des 30% thiên astéroïdes thạch ne sont không pas bị phát hiện. détectés. Les agences Cơ quan spatiales không gian quốc tế internationales tìm cách cải thiện tentent việc donc giám sát mối d'améliorer đe la dọa vô surveillance hình de này. cette menace Để làm được điều invisible. đó, cơ quan này cần phải Et pour trang y bị vô số parvenir, thiết bị quan sát elle trên trái đất multiplie les cũng như trong dispositifs không gian. d'observation sur Terre, mais aussi dans l'espace. En Europe, Ở châu Âu, le vệ tinh satellite Gaia Gaia và trước et nó là avant lui, Hayabusa, tàu Hayabusa, thăm la dò của sonde Nhật. japonaise. Depuis plusieurs Từ années, nhiều toutes năm les nay, tất nouvelles cả missions các sứ mệnh spatiales không qui gian voient le mới ra jour đời cho nous chúng en ta hiểu apprennent rõ un peu hơn về plus tiểu sur thiên les thạch đang di géocroiseurs qui chuyển ở gần naviguent trái près đất. de la Terre. En 2009, à Vào la năm NASA, 2009 ở les NASA, scientifiques các du nhà Jet khoa học ở Propulsion phòng thí nghiệm Laboratory Jet lancent la Propulsion mission đã triển khai WISE, sứ mệnh WISE, une một sonde tàu thăm dò placée đặt en trên orbite quỹ de đạo la trái đất Terre và được trang et bị dotée kính d'un viễn vọng hồng télescope ngoại có thể nhìn infrarouge trong bóng đêm. capable de voir dans l'obscurité. À ce jour, elle a détecté Đến ngày 34 nay, 000 nó đã nouveaux phát hiện astéroïdes 34 dans la làn thiên ceinture thạch mới principale trong vành đai et chính và 135 135 tiểu thiên géocroiseurs thạch au gần trái voisinage đất. de la Terre. Dans le même temps, d'autres Trong khi đó, các chercheurs nhà khoa tentent học khác d'anticiper thử les dự dégâts đoán que mức độ thiệt provoquerait hại une của một vụ va collision. chạm nếu xảy ra. À San José, Ở San en Jose, California, une équipe de la các nhà NASA khoa se học prépare NASA au đã chuẩn pire bị cho scénario kịch bản va d'impact. chạm xấu nhất. Thiết bị này cao hơn 4 mét, được đặt tên là Big Gun, một a súng été lục khổng lồ. surnommé le Big Gun, le pistolet géant. Pour Để tester les kiểm định hậu quả conséquences của des vụ rơi chutes de thiên thạch, người météorites, ta cho bắn ra viên l'engin đạn chỉ có đường propulse à kính très vài haute mm vitesse với vận tốc de rất cao petits từ bệ phóng. projectiles de quelques millimètres de diamètre. Depuis 33 Từ ans khi qu'il chế fait tạo vũ ses khí armes này, ici, 33 năm qua, Peter Schultz Peter est Schultz đã devenu trở thành l'expert en chuyên gia phóng balistique đạn. des cratères. Là, Ở on đây chúng prépare tôi la chuẩn cible qui bị est mục faite de tiêu làm sable. bằng cát. Điều đó cho phép chúng tôi Ça diễn nous tả được permet de những gì xảy reproduire ra ce khi qu'il se tạo ra passe một quand vụ on va provoque chạm un với vận impact tốc à lớn. très grande vitesse. Normalement, ça Mặc pue dù les risques. là ở cấp độ On peut nhỏ faire nhưng ça có à thể giúp petite chúng tôi échelle, mais hiểu ça được nous hiện aide à tượng ở cấp comprendre độ le lớn hơn phénomène nhiều à lần. plus grande échelle. Pour ce premier tir Với dans cú le bắn đầu sable, tiên trên cát, le các nhà chercheur khoa veut học muốn đo mesurer la đạc sức mạnh puissance của de sóng l'onde âm de trong choc vụ qui va chạm, ravagerait la có thể surface de tàn la phá bề Terre mặt trái đất si nếu un có objet vật venait bị cắn s'écraser nát à với tốc grande độ lớn. vitesse. Ok, on a quelque chose. Dans la salle de Trong phòng điều contrôle, khiển, vụ va chạm được l'impact ghi hình est ở mọi filmé góc sous độ tous bởi les các angles par camera des có độ caméras phân qui giải captent 1 trên 1 jusqu'à triệu 1 giây. millier d'images par seconde.
Regardez ça. Hãy xem này, tất cả Vous đều voyez, không thoát toute được, cette đều matière bị đốt qui cháy, s'échappe, mọi vật tout chất ça, đều c'est bị đẩy brûlant. về phía trước, sức nóng mạnh đến nỗi Et những ici, hạt la cát bị matière a tan été chảy. projetée comme ça, vers l'avant. Ça a été tellement chauffé que des Chúng tôi grains de tìm hiểu sable từng sont giai đoạn entrés khi en vật chất fusion. bị thoát ra và đi rất xa. Ce qu'on peut comprendre en capturant chaque étape, c'est que cette matière qui s'échappe le plus vite va pouvoir aller très loin. Donc même pour un impact avec Nếu un với angle một de tác động 45 ở góc degrés, 45 độ il faut sẽ va s'attendre chạm à với beaucoup diện de tích rộng matière nhất qui và s'échappe có nhiều et vật qui chất touchera thoát ra de nhất. larges territoires à la surface de la Terre. Ces dégâts dans le sable n'ont Thiệt été hại trên causés cát que gây par un ra do một projectile viên d'à đạn peine chỉ 6 có 6 mm mm et và được projeté phóng à với tốc 5 độ 5 km km par trên giây. seconde. Đó cũng là vận C'est tốc la va vitesse chạm de của croisière thiên de thạch. certains astéroïdes qui nous frôlent. Mais selon la nature du Nhưng sol, tùy theo bề mặt trái l'impact đất peut mà vụ avoir va des chạm gây ra những conséquences hậu très quả khác différentes. nhau. Peter Peter Schultz thực Schultz hiện nhiều thí multiplie nghiệm donc khác nhau. les expériences. Ça, c'est Đó un là beau một cái cratère. hố rất đẹp. Le test va Cuộc thử être nghiệm lặp lại với reproduit một avec tảng un đá để bloc de xem pierre. cảnh tượng diễn ra như thế Une nào manière de nếu thiên thạch vérifier va ce qu'il chạm se với vùng đất passerait có nền si le đá. projectile percutait un territoire rocheux. Le choc est si Cú puissant va chạm mạnh que đến de nỗi gros các mảnh débris vỡ sont văng ra với vận expulsés tốc à une vitesse de 54.000 km một 54 giờ. 000 km/h. Et au point Và d'impact, ngay giữa vụ va la chạm, nhiệt độ température tăng lên atteint plus de 300 độ C. 300 degrés. Comme vous pouvez voir, Như le các choc a bạn nhìn thấy, transpercé viên la đạn pierre xuyên thủng et hòn fait đá và bouger làm du cát sable aux xung quanh alentours. tung tóe lên. Vụ va chạm Ça gây a ra créé hai de loại sacrés chấn động remous. nhưng miệng hố không Mais le lớn như thế. cratère n'est pas si gros. Dans le Trong sable, cát il nó có était de kích cette thước như taille. thế này. Donc sur une Trên trái đất planète, khi bề si mặt la đá bị surface tác động touchée sẽ est de la nhỏ hơn roche, so với trên cát. l'impact sera Kết quả plus của petit các que cuộc si thí c'était nghiệm ở dans le cấp độ sable. nhỏ có thể cho thấy những điều thực tế. Les résultats de ces expériences menées à petite échelle peuvent être transposés aux Tùy conditions theo kích réelles. thước của thiên thạch và khu vực Ainsi, mà nó rơi xuống en mà những fonction de biện la pháp phòng taille du ngừa có thể được đưa météorite, ra, mais aussi de như l'endroit di où elle tản cư tomberait, dân ở khu vực des xung mesures quanh điểm va chạm. préventives pourraient être prises, comme évacuer les populations aux alentours du point d'impact. Si on compare Nếu les chúng ta tailles so de sánh 100 kích thước mètres, 200 m, 1 1 km km hay 10 ou km 10 thì km, kết quả tác động hoàn les toàn effets khác nhau. seront radicalement différents. Un objet de 100 mètres Vật thể va 100 causer un m có thể gây cratère. ra một cái hố, sẽ Il y có nhiều aura mảnh vỡ énormément bay de lên không débris qui trung. vont gagner l'atmosphère. Les plus gros d'entre Mảnh eux vỡ lớn nhất sẽ rơi retomberont, lại mais xuống toute bề cette mặt trái matière va đất. créer Tất cả vùng nổ sẽ d'énormes tạo nên nuages đám mây khổng qui lồ che phủ occulteront le mặt trời soleil ở một số khu temporairement dans vực. Sẽ certaines có régions. thiệt hại lớn nhưng chỉ mang tính khu vực. Mais les choses s'arrangeront. Il y aura de gros dégâts, mais localement. Un impacteur Còn với de 1 vật thể 1 km, km, đó un sẽ là objet vụ va aussi chạm gros, lớn, vấn là đề on lớn, parle không de chỉ trong sérieux không khí problèmes. mà còn gây hậu quả Rien nghiêm qu'en entrant trọng. dans l'atmosphère, il y aura de gros effets. Et puis, imaginez le cratère. Hãy tưởng tượng miệng hố sẽ rộng ít nhất 15 đến 20 km. Mảnh Les vỡ gros sẽ bay débris xa seront hàng ngàn envoyés km từ jusqu'à nơi va des chạm. milliers de kilomètres de l'impact. Et si ça tombe dans l'océan, Còn nếu là như il thiên faut thạch rơi s'attendre xuống à đại un dương sẽ gây tsunami de nên grande sóng thần ampleur. rất lớn, nhưng vẫn không tồi Mais tệ ce bằng n'est pas thiên thạch pire 10 qu'un km. astéroïde de 10 km. Un objet de 10 Vật thể 10 km, km là thực on sự a là cỗ máy affaire giết à un người, vrai gây hậu tueur. quả nghiêm trọng ở cấp Ça độ sera hành une tinh catastrophe và điều đó globale có thể majeure. xảy ra 100 triệu Des năm một comme lần. ça peuvent frapper tous les 100 millions d'années. Un peu partout à la surface du Nhiều nơi trên globe, bề mặt quả địa ces cầu, những mastodontes vật thể venus đến du từ bầu ciel trời ngày xưa ont đã để autrefois lại những laissé vết sẹo d'énormes khổng lồ. cicatrices. Aux Ở Mỹ, États-Unis, giữa sa mạc au cœur Arizona, du désert miệng de núi lửa l'Arizona, Baringer có le độ sâu cratère de 200 m và có đường Baringer kính mesure 1,5 200 mètres de km. profondeur Đó là pour vết tích của vụ va 1,5 chạm xảy ra cách đây 50.000 năm. Il est le stigmate d'une collision dramatique survenue il y a 50 000 ans.
Non loin de là, le cratère du Cách đó không Yucatan xa, est miệng núi enfoui lửa sous les sédiments et Yucatan les nằm eaux dans sâu le dưới lớp golfe du trầm tích Mexique. của nước ở vịnh Il y a Mexico. 65 millions d'années, Cách đây 65 triệu năm, một thiên thạch có đường kính 10 km đã va vào trái đất. Nó đã gây nên những cơn sóng thần và thảm họa khí hậu toàn cầu. 60% các loài vật sống vào thời kỳ đó bị tiêu diệt, và biến cố này đã chấm dứt kỷ nguyên của et le khủng long trên trái cataclysme đất. sonne à la fin de l'âge des dinosaures. De tout temps, ces collisions Vào ont thời aussi nào cũng vậy, modifié những vụ va l'ensemble de chạm thiên notre thạch đều système làm biến solaire. đổi toàn bộ hệ Il n'y a mặt qu'à trời. lever les Hãy yeux vers nhìn le lên bầu ciel trời để hình dung pour kết quả của vụ visualiser va le chạm khủng résultat khiếp d'un của choc trái đất monumental cách đây avec la 4,5 Terre tỷ năm, qui, và il y kết a quả là mặt trăng đã 4,5 ra đời. milliards d'années, donna naissance à la Lune. Ces catastrophes passées nous Những rappellent thảm à họa quel point trong quá nous khứ sommes nhắc nhở rằng vulnérables chúng face ta à ces rất dễ bị cailloux tổn tombés thương du khi đối ciel. mặt với những hòn đá rơi Mais từ comment trên trời l'humanité xuống. peut-elle se protéger? Nhưng nhân loại làm thế Que nào để faire pour tự bảo vệ, survivre à un làm thế impact nào để annoncé? sống sót trong vụ va chạm được báo trước? Depuis plusieurs